Nếu bạn cầm trên tay một khẩu súng trường tấn công hiện đại hay soi vào nòng của một khẩu súng bắn tỉa tầm xa, thứ đầu tiên bạn thấy là những đường rãnh xoắn tinh xảo. Suốt 500 năm qua, rãnh xoắn được coi là đỉnh cao của kỹ thuật hỏa khí. Nó giúp viên đạn xoay tròn, tạo ra hiệu ứng con quay để giữ thăng bằng và bay chính xác tới mục tiêu. Không có rãnh xoắn, xạ thủ sẽ chỉ là một người cầm ống thép bắn ra những viên sỏi vô định. Thế nhưng, có một nghịch lý đang diễn ra ở đỉnh cao của công nghệ quốc phòng thế giới. Những vị vua chiến trường, các dòng xe tăng chiến đấu chủ lực MBT mạnh nhất hiện nay như M1A2 Abrams của Mỹ, Leopard 2 của Đức hay T-90M Proriev của Nga. Tất cả đều sở hữu nòng pháo nhẵn thín như một chiếc ống nước. Tại sao ở thời đại của trí tuệ nhân tạo và những hệ thống ngắm bắn laser siêu cấp, con người lại quay về với thiết kế nòng trơn smoothbore, thứ vốn được coi là lạc hậu từ thời súng hỏa mai Trung Cổ? Phải chăng các nhà khoa học đã đi vào ngõ cụt? Hay thực tế, nòng trơn chính là chìa khóa cuối cùng để phá vỡ những giới hạn vật lý, đưa sức mạnh xuyên phá chạm tới ngưỡng không thể ngăn cản? Hôm nay, AK Media, kính quân sự sẽ cùng bạn đi sâu vào bên trong lòng thép để giải mã bí mật đằng sau nghịch lý này. Để hiểu tại sao nòng trơn lại thắng thế, chúng ta phải quay ngược thời gian về giai đoạn chiến tranh thế giới thứ hai và thời kỳ đầu chiến tranh lạnh. Lúc bấy giờ, nòng rãnh xoắn Rifle Barrel là tiêu chuẩn vàng, những khẩu pháo 88mm huyền thoại trên xe tăng Tiger của Đức, hay pháo 105mm L7 của Anh đã thống trị chiến trường nhờ độ chính xác kinh ngạc ở tầm xa. Nguyên lý rất đơn giản, viên đạn rơi nòng phải xoay tròn để ổn định trong không khí. Nếu không xoay dưới tác động của gió và trọng lực, viên đạn sẽ lảo đảo và đi chệch mục tiêu chỉ sau vài trăm mét. Tuy nhiên, vào những năm 1960, một cuộc chạy đua vũ trang mới đã nổ ra giữa giáp và đạn. Sự xuất hiện của giáp phức hợp Composite Armor và giáp phản ứng nổ ERA đã biến những khối thép đơn thuần thành những pháo đài di động bất khả xâm phạm trước các loại đạn pháo truyền thống. Để xuyên thủng những lớp giáp này, người ta cần hai thứ: vận tốc cực cao hoặc hiệu ứng xuyên thấu tập trung, và chính tại thời điểm này, nòng rãnh xoắn từ một công thần đã trở thành xiềng xích kìm hãm sức mạnh của xe tăng. Các nhà kỹ sư nhận ra rằng nếu cứ tiếp tục dùng rãnh xoắn, họ sẽ không bao giờ có thể tạo ra một phát bắn đủ mạnh để kết liễu những chiếc xe tăng thế hệ mới của đối phương. Thuật ngữ then chốt đầu tiên chúng ta cần giải mã là Mural Velocity, sơ tốc đầu nòng. Để xuyên phá các lớp giáp xe tăng hiện đại, viên đạn cần đạt vận tốc siêu thanh, thường là từ 1.500m trên giây đến hơn 1.800m trên giây. Để bạn dễ hình dung, vận tốc này nhanh gấp 5 đến 6 lần tốc độ âm thanh. Ở ngưỡng tốc độ này, các rãnh xoắn bên trong nòng pháo bỗng chốc biến thành một bãi lầy ma sát khủng khiếp. Khi khai hỏa, viên đạn bị ép vào các rãnh xoắn để bắt đầu xoay. Sự tiếp xúc cực mạnh này tạo ra một lực cản cơ học khổng lồ. Một phần đáng kể năng lượng từ thuốc phóng, thay vì dùng để đẩy viên đạn đi xa, lại bị tiêu tốn chỉ để chiến thắng lực ma sát và làm viên đạn xoay tròn. Nòng trơn ra đời như một sự giải phóng hoàn toàn. Không rãnh xoắn đồng nghĩa với việc không có lực cản thừa. Toàn bộ áp suất từ luồng thuốc phóng được dồn thẳng vào đáy viên đạn, biến nòng pháo thành một ống súng áp lực thuần túy. Kết quả là cùng một lượng thuốc phóng, nòng trơn có thể đẩy viên đạn đi nhanh hơn nòng xoắn từ 10% đến 20%. Trong cuộc chiến xe tăng, 20% vận tốc chính là ranh giới giữa một phát bắn bị đánh bật và một phát bắn xuyên thấu tâm điểm. Nhưng nếu không xoay, làm sao đạn bay thẳng? Các kỹ sư đã nhìn sang một loại vũ khí cổ xưa khác. Mũi tên thay vì xoay tròn, họ gắn cánh đuôi cho viên đạn. Đó chính là sự ra đời của đạn thanh xuyên động năng dưới cỡ APFSDS. Việc phóng một mũi tên thép dài và nặng từ một nòng trơn nhẵn giúp nó thoát đi một cách êm ái, đạt tới động năng tối đa mà không bị rung động do lực xoáy gây ra. Ngoài đạn thanh xuyên, xe tăng còn sở hữu một át chủ bài khác, đạn nổ lõm hít. Đây là loại đạn không dùng động năng mà dùng năng lượng hóa học để tạo ra một luồng kim loại lỏng, thường là đồng, di chuyển với vận tốc kinh hoàng 8.000m trên giây để xuyên thủng giáp thép. Và đây là lúc vật lý học chứng minh sự ưu việt của nòng trơn. Hãy tưởng tượng bạn đang dùng một vòi phun nước áp suất cao. Nếu bạn giữ yên vòi, tia nước sẽ cắt thủng mục tiêu. Nhưng nếu bạn vừa phun vừa xoay tròn vòi nước thật nhanh, tia nước sẽ bị văng tung tóe ra xung quanh do lực ly tâm. Đạn hít cũng vậy, nếu bắn từ nòng xoắn, lực xoay tròn của viên đạn sẽ làm luồng kim loại lỏng bị phân tán văng ra ngay khi vừa hình thành. Hiệu quả xuyên phá sẽ bị giảm đi tới 50 đến 70%. Để khắc phục, nòng trơn cung cấp một môi trường tĩnh tuyệt đối. Khi viên đạn hít rời nòng trơn, nó không xoay, luồng kim loại lỏng được tập trung tối đa vào một điểm duy nhất, biến lớp thép dày nhất thành bơ nóng chảy. Thực tế, người Anh với chiếc xe tăng Challenger 2
Dùng nòng xoắn đã phải thiết kế những loại đạn hít cực kỳ phức tạp với các ổ bi xoay để triệt tiêu lực xoay của nòng pháo. Một giải pháp vừa đắt đỏ vừa cồng kềnh so với sự đơn giản đầy tinh tế của nòng trơn. Đừng để vẻ ngoài đơn giản của nòng trơn đánh lừa bạn. Để chịu được áp suất kinh hoàng lên tới hàng nghìn megapascal, nòng pháo xe tăng là một kỳ quan của công nghệ vật liệu. Chúng không được đúc bằng thép thông thường mà là hợp kim thép Nichiramore siêu bền. Nhưng bí mật nằm ở một quy trình có tên là autofretes, tự bó nòng. Trong quá trình sản xuất, các kỹ sư bơm một luồng chất lỏng dưới áp suất cực cao vào trong lòng nòng pháo, cao đến mức làm thép giãn nở ra. Khi xả áp suất, lớp thép bên ngoài sẽ co lại, ép chặt vào lớp thép bên trong. Điều này tạo ra một ứng suất nén dư. Khi pháo khai hỏa, áp suất thuốc nổ sẽ phải thắng được lực nén này trước khi có thể tác động lên nòng pháo. Nhờ đó, nòng trơn có thể chịu được những vụ nổ mà nòng xoắn thông thường sẽ bị xé toạc ngay lập tức. Hơn nữa, nòng trơn được mạ một lớp chrome cứng dày bên trong. Không có rãnh xoắn đồng nghĩa với việc không có các góc chết, nơi nhiệt độ và dư lượng thuốc súng dễ tích tụ gây nứt vỡ. Điều này giúp nòng trơn có tuổi thọ bắn cao hơn và cực kỳ dễ bảo trì trong điều kiện chiến trường đầy bụi bặm. Từ nòng trơn của những khẩu thần công thế kỷ 14, nhân loại đã mất 500 năm để chinh phục rãnh xoắn, rồi lại mất thêm 50 năm nữa để nhận ra rằng trong cuộc chiến sinh tử ở cấp độ xe tăng, sự đơn giản chính là đỉnh cao của sự tinh tế. Nòng trơn xe tăng hiện đại không phải là một bước lùi về công nghệ, nó là một sự lột xác để phù hợp. Nó cho phép chúng ta phóng đi những mũi tên nhanh hơn âm thanh, những luồng kim loại nóng chảy ổn định hơn và thậm chí là phóng những quả tên lửa chống tăng điều khiển chính xác từ khoảng cách 5 km. Rãnh xoắn vẫn sẽ tồn tại trên những khẩu súng bộ binh, nơi con người cần sự tỉ mỉ, nhưng trên chiến trường của những gã khổng lồ, nơi sức mạnh thuần túy và vận tốc là lẽ sống, nòng trơn đã khẳng định vị thế độc tôn của mình. Cảm ơn các bạn đã cùng AK Media, kính quân sự đi hết hành trình giải mã kỹ thuật đầy thú vị này. Bạn nghĩ sao về thiết kế nòng pháo của xe tăng Anh, kẻ cuối cùng bảo vệ dòng máu rãnh xoắn? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ những nội dung quân sự chuyên sâu tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.